Hello anh em, mình lên một con Dubon, con Zippo bán Dubon viết gì lên Zippo sản xuất năm 1979, tình trạng là lai niêu. Cái này chưa lên lửa nhưng mà bảo quản nó không có được tốt, nó có xước, cái buồng đốt có xước. Chủ đề gì thì cái này anh em tự nghiên cứu nha. Anh em mua hàng thì xem vui lòng xem kỹ video giúp mình quay rất là gần mà rất là chậm. Này nó có cấn một điểm rất là nhỏ ở đây nè. Đó, ngay đầu nắp này chấm nhỏ. Buồng đốt mà do mở lên mở xuống nhiều là có xước buồng đốt. Rồi, mình kết thúc video tại đây. Chào tạm biệt anh em, hẹn gặp lại anh em vào những video sau. Bye bye.